Ok, và xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Và hôm nay, theo như mình thấy thì có rất nhiều bạn là khi chơi không có tiếng, kiểu như là cạch cạch, kiểu mình di quân là sẽ không có tiếng đúng không? Thì hôm nay thì mình sẽ dạy cho các bạn làm thế nào để ấy lại tính nhá. Đây là một cái vấn đề bình thường. Đầu tiên các bạn phải ấn vào chỗ thêm vào. Đấy. Thứ hai, các bạn ấn vào các tùy chỉnh. Sau đó rồi các bạn sẽ ấn vào phần bàn cờ. Rồi, các bạn có thấy ở phần thứ hai không? Thì các bạn ấn vào, các bạn ấn là bật thì các bạn sẽ có tiếng. Đây, để mình làm một ví dụ cho cái này nhá. Đấy, các bạn đã thấy tiếng chưa? Ok, thêm một ví dụ nữa. Và nhớ đăng ký kênh cho mình nhá.